Ai trong chúng ta cũng mong cầu một cuộc sống hạnh phúc và luôn muốn thay đổi bản thân để trở nên tốt đẹp hơn. Trong video hôm nay, mình sẽ chia sẻ về những thay đổi đã giúp cuộc sống của mình trở nên hiệu quả hơn và có ý nghĩa hơn. Những chia sẻ này đến từ những kinh nghiệm cá nhân mà mình đã đúc rút trong một vài năm trở lại đây. Chúng mình cùng bắt đầu video nhé! Thay đổi đầu tiên đó là build a daily routine, tức là mình xây dựng những thói quen hàng ngày. Xây dựng những thói quen hàng ngày giúp mình sắp xếp và thực hiện các công việc một cách hiệu quả, đều đặn, ổn định, giúp tiết kiệm thời gian và năng lượng. Thay vì việc khi ngủ dậy mới suy nghĩ mình phải làm gì, rồi lúc nào cũng có cảm giác vội vội vàng vàng làm cho kịp giờ, thì mình đã biết sẵn trong đầu mình sẽ cần làm những việc gì và vào lúc nào. Làm lâu dần và những việc này thực sự trở thành thói quen, mình sẽ không còn cảm thấy khó khăn hay phải tốn nhiều công sức để thực hiện những công việc đó. Ngoài ra, việc có những thói quen nhất định giúp mình có thể hoàn thành các công việc mà không bị phụ thuộc quá nhiều vào cảm xúc. Mình là một người khá cảm hứng, có những lúc cảm thấy tràn đầy năng lượng có thể làm tất cả mọi việc, nhưng cũng có những lúc mình cảm thấy chán nản và không có cảm hứng để làm gì hết. Ví dụ như thói quen đánh răng, vì nó đã là thói quen, bạn làm nó lặp đi lặp lại ngày này qua ngày khác, nên sẽ chẳng mấy khi bạn có suy nghĩ là ôi hôm nay không có hứng làm gì nên mình sẽ không đánh răng nữa. Và rõ ràng là bạn đã làm nó trong suốt nhiều năm rồi nên bạn cũng sẽ không thấy khó khăn hay nặng nhọc gì mỗi khi đánh răng. Thay đổi thứ hai, take one day at a time, tức là chỉ tập trung vào một ngày hôm nay, hay nói cách khác là sống cho hiện tại. Đôi khi chúng ta suy nghĩ quá nhiều về những điều mà chúng ta dự đoán sẽ xảy ra trong tương lai, rồi để những lo lắng ấy ảnh hưởng tới chất lượng của cuộc sống hiện tại. Trước đây mình cũng hay lo xa, mình thường vẽ ra những viễn cảnh trong tương lai để mà tự trăn trở, trong khi thực sự mình cũng chẳng biết liệu nó có xảy ra hay không. Mình đã thay đổi bằng cách chỉ tập trung vào những vấn đề, những việc cần giải quyết trong một ngày hôm nay và cố gắng sống trọn vẹn một ngày đó. Từ sau đợt Covid, mình nhận thấy rằng cuộc sống này thật vô thường, mọi thứ đều là bất biến. Không ai biết được điều gì sẽ xảy đến trong tương lai, sẽ có những bất trắc hay biến đổi gì. Vậy nên điều duy nhất chúng ta nên làm là sống cho tốt ở hiện tại. Hãy làm tốt những gì bạn có thể trong ngày hôm nay, dành thời gian để yêu thương những người thân bên cạnh, dành thời gian cho chính mình. Hãy để mỗi phút giây trôi qua đều được chúng ta sử dụng vào những việc có ý nghĩa. Đừng mất thời gian lo lắng cho những điều còn chưa xảy đến. Thay đổi số 3, stop comparing and concentrate on my own growth. Ngừng so sánh mình với người khác và tập trung vào việc phát triển bản thân. Mình đã từng chịu ảnh hưởng từ mạng xã hội, nhìn vào những mặt nổi trong cuộc sống của người khác và so sánh với cuộc sống của chính mình. Việc hạn chế dùng mạng xã hội đã giúp mình rất nhiều để có thể dành thời gian và năng lượng cho những việc có ích hơn. Cụ thể là phát triển bản thân để trở thành phiên bản tốt hơn mỗi ngày. Mình không dừng hoàn toàn việc sử dụng mạng xã hội mà thay vào đó, mình hướng tới những nội dung mang tính giáo dục, truyền cảm hứng. Mình theo dõi những người khiến mình cảm thấy có thể học hỏi được nhiều thứ ở họ và khiến cho mình cảm thấy muốn trở nên tốt đẹp hơn. Thay đổi số 4, buy less, mua sắm ít hơn. Là con gái nên mình cũng rất thích mua sắm, từ quần áo, giày dép, túi xách, mỹ phẩm cho tới những đồ đạc trong gia đình, đồ cho con cái. Đặc biệt trong thời gian Covid, ở nhà buồn chán nên mình mua sắm online rất nhiều. Đợt sale nào trong tháng mình cũng thức tới 12 giờ đêm để chờ săn sale. Nhưng một sự việc xảy ra đã khiến mình phải thực sự suy nghĩ về việc nên sở hữu bớt đồ hơn. Đó là khi nhà mình chuyển từ Kuala Lumpur đến Johor. Khi ấy, công ty chồng mình sắp xếp để cả nhà ở trong một căn phòng khách sạn dạng căn hộ với đồ đạc đầy đủ. Mình đã phải tìm cách bán và bỏ đi hơn 60% đồ đạc ở nhà cũ, từ đồ nội thất, đồ bếp, đồ cá nhân chỉ trong vòng 1 đến 2 tháng. Khi đó mình nhận ra rằng chúng mình có nhiều đồ hơn nhu cầu thực sự của chúng mình rất nhiều, và có những món đồ còn chẳng mấy khi động đến. Sau đó, khi quay trở lại Kuala Lumpur và thuê nhà, mình quyết định chỉ mua sắm những đồ thực sự cần thiết, kể cả đồ cá nhân của mình cũng vậy.
Trước đây mình đặc biệt thích mua những sản phẩm dưỡng da. Cứ xem quảng cáo hoặc thấy mọi người khen sản phẩm này dùng tốt hay sản phẩm kia đem lại hiệu quả nhanh chóng là mình lại mua về. Có những lọ kem dưỡng dùng còn chưa hết một nửa, mình đã mua lọ mới. Cứ như vậy hiệu quả dưỡng da đâu chưa thấy mà chỉ thấy tốn kém và tốn chỗ để trong nhà. Sở hữu ít đồ hơn cũng giúp cho việc dọn dẹp nhà cửa dễ dàng hơn và chúng ta sẽ giữ được cho không gian sống luôn gọn gàng, sạch sẽ. Nhìn căn nhà lúc nào cũng thoáng đãng gọn gàng khiến tâm trí mình cũng thoải mái hơn. Giờ đây mỗi khi mua gì mình đều suy nghĩ liệu có thực sự cần thiết không? Mình đã có đủ hay chưa? Mình có sản phẩm nào thay thế tương tự như vậy chưa? Nếu không mua một món đồ cũng không ảnh hưởng gì tới chất lượng cuộc sống của mình thì mình sẽ lựa chọn bỏ qua. Thay vì chi tiêu vào những món đồ vật chất thì mình lựa chọn chi tiêu nhiều hơn vào những thứ mang giá trị tinh thần tích cực về lâu dài. Ví dụ như những chuyến đi du lịch hay những trải nghiệm vui chơi bổ ích. Thay đổi số 5. Love yourself. Có lẽ một trong những thay đổi đã giúp mình sống hạnh phúc hơn rất nhiều, đó chính là yêu thương bản thân mình nhiều hơn. Khi còn nhỏ chúng ta thường được dạy rằng sống là phải biết vì người khác, phụ nữ là phải biết hy sinh vì chồng con, gia đình. Mình cho rằng quan tâm chăm sóc người khác, đặc biệt là những người thân trong gia đình là điều mà ai cũng nên và cần làm. Nhưng điều đó không có nghĩa là chúng ta bỏ bê và không chăm sóc chính bản thân mình. Yêu bản thân là đáp ứng những nhu cầu cơ bản của chính mình, là trân trọng sức khỏe thể chất và tinh thần của mình, là lắng nghe, thấu hiểu chính con người mình. Hãy ôm lấy chính mình khi bạn cảm thấy mệt mỏi, cảm thông với những khó khăn mà bản thân đã và đang trải qua và tìm cách tự giúp mình vượt qua những khó khăn đó. Có câu nói rằng bạn không thể cho đi những gì mà bạn không có. Khi bạn ở trạng thái khỏe mạnh cả về thể chất lẫn tinh thần, bạn mới có thể giúp đỡ hay lan tỏa sự tích cực tới những người xung quanh. Từ việc thấu hiểu bản thân, chúng ta sẽ thấu hiểu cả những người xung quanh và dễ dàng có được sự đồng cảm với người khác. Khi chúng ta đủ yêu thương bản thân, chúng ta sẽ không còn trách cứ những người xung quanh vì họ đã không yêu thương chúng ta đủ nhiều. Ngược lại, chúng ta cho họ không gian riêng để họ có thể yêu lấy chính mình. Mình luôn có suy nghĩ rằng trước khi định hiểu ai thì bạn phải hiểu chính bản thân mình đã, và rằng không ai có trách nhiệm đem lại hạnh phúc cho bạn ngoài chính bạn. Chúng ta ai cũng trông mong những thay đổi mang tính đột phá có thể khiến bản thân và cuộc sống của mình trở nên tốt đẹp hơn trong một thời gian ngắn. Chúng ta kỳ vọng rằng chỉ cần đi tập một vài tuần là có thể có được một thân hình lý tưởng, và chỉ cần uống smoothie trong một tháng là sẽ có một làn da đẹp hơn. Hãy kiên trì thực hiện những thay đổi nhỏ một cách đều đặn trong một thời gian dài. Những thay đổi nhỏ bé ấy sẽ mang lại những chuyển biến tích cực và bền vững. Mong rằng những chia sẻ này phần nào sẽ giúp ích cho các bạn trên con đường hướng đến phiên bản tốt đẹp nhất của bản thân và hướng đến một cuộc sống hạnh phúc, viên mãn hơn. Video đến đây là kết thúc. Cảm ơn bạn nếu bạn đã xem đến tận phút này.